Gã đàn ông già ban ngày bắt nạt vợ, bé con 3 tuổi. Một chiêu cho hắn nếm mùi sức mạnh sấm sét. Anh nhìn ngôi nhà đó có gì mà nhìn. Ban ngày ban mặt thì có chuyện gì được chứ. Nhân lúc Vương Đại Phát không chú ý, bé lập tức ném lôi kích cầu trong tay ra. Cái gì thế này? Vừa rồi đã xảy ra chuyện gì? Hình như anh bị sét đánh rồi. Tóc cháy xém cả rồi. Trời quang mây tạnh sao lại có sấm sét chứ? Vương Đại Phát làm chuyện xấu nên bị sét đánh giữa trời quang. Hắn mặt đầy kinh hãi, sợ rằng còn có tia thứ hai, liền lăn lộn bò chạy vào trong nhà trốn. Vừa rồi đúng là có sấm sét thật. Đúng à, nhà nhà cũng nhìn thấy rồi. Một tia sét đánh vào một cái là ông ta thành ra thế kia luôn. Đi thôi dì Thu Quyên. Đồng Thu Quyên hồn siêu phách lạc đi theo nhà nhà. Nhìn cái đầu nhỏ lót chót đi phía trước, lại nhớ tới giấc mơ đêm qua. Cô hít một hơi thật sâu, lấy hết can đảm hỏi, nha nha. Dì có chuyện này muốn hỏi con. Nha nha biết mà, nha nha đặc biệt tới tìm dì Thu Quyên mà. Theo nha nha về nhà đi, nha nha sẽ từ từ nói cho dì nghe nhé. Nha nha đưa Đồng Thu Quyên về nhà, mới kể cho cô nghe chuyện của Vương Hồng Hạnh. Con thực sự gặp được con bé sao? Vâng ạ, chị Hồng Hạnh có phải đã báo mộng cho dì? Nói là muốn ăn món tương đậu dưa chuột dì muối không? Đúng, sao con biết được? Đó không phải là dì nghĩ quẩn sao? Không phải đâu ạ, là chị Hồng Hạnh thực sự báo mộng cho dì đó. Nha nha đem chuyện của Vương Hồng Hạnh kể lại rành mạch cho Đồng Thu Quyên nghe. Đồng Thu Quyên khóc lóc thảm thiết. Hồng Hạnh đáng thương của mẹ. Tôi phải đi xử lý tên xúc sinh đó. Dì Thu Quyên đừng kích động ạ. Con cản dì làm gì? Dì phải báo thù cho Hồng Hạnh. Dì Thu Quyên, nếu dì mà tác động vật lý hắn, thì ai đi tìm hài cốt cho chị Hồng Hạnh? Chị Hồng Hạnh nói rồi, chị ấy không muốn chôn chung với người lạ. Muốn dì mang hài cốt của chị ấy về. Đúng, không thể để con bé nằm trong mộ nhà người khác được. Nhưng Vương Đại Phát chắc chắn sẽ không dễ dàng nói cho dì biết đâu. Hắn đã quanh co, như thế làm sao chịu thừa nhận là đã bán con bé chứ? Hắn sẽ thừa nhận thôi. Chị Hồng Hạnh đã nghĩ ra cách rồi. Chúng ta để chị Hồng Hạnh đêm nào cũng tìm hắn, rồi lại để sét đánh hắn. Như vậy có ích không? Loại người như hắn mà còn sợ gặp ác mộng sao? Sợ chứ, dù không sợ ác mộng, nhà nhà cũng sẽ để sét đánh hắn thêm vài lần nữa. Sự kết hợp giữa ác mộng và lôi kích cầu vô cùng hiệu quả. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, Vương Đại Phát đã bị ác mộng hành hạ đến thân tàn ma dại. Chuyện gì thế này? Sao Vương Đại Phát lại bị sét đánh nữa rồi? Hắn không bị sét đánh cho hẹo luôn đấy chứ? Đúng vậy, mấy ngày trước mới bị sét đánh xong. Sao giờ lại bị đánh thêm lần nữa rồi? Có phải làm chuyện thất đức gì nên bị sét đuổi theo đánh không? Hồng Hạnh đừng tới tìm tôi, đều là bên mua ép tôi mà. Không phải tôi làm cô bay màu đâu, đừng tin tôi, đúng là tội lỗi quá mà. Ban ngày ban mặt mà đã bắt đầu nói sảng rồi. Lại thêm một tia sét đánh chính xác vào người Vương Đại Phát, khiến dân làng xung quanh ai nấy đều giật mình. Sao lại sấm sét nữa rồi, lại trúng hắn nữa? Cái này là bị trời phạt rồi. Vương Đại Phát sau 3 lần bị sét đánh, sáng sớm ngày hôm sau liền mang theo 100 tệ đi tìm bên mua lúc trước. Vì lúc đó bọn họ bỏ ra 100 tệ để mua. Nhưng bên mua bây giờ chết sống cũng không chịu để hắn mang đi. Cứ khăng khăng bảo Vương Hồng Hạnh đã gả vào nhà họ, thì chính là con dâu nhà họ rồi, trừ khi đưa ra 1 vạn tệ. Vương Đại Phát không đào đâu ra tiền. Thế là hắn nhân lúc đêm tối, lén lút đi trộm hài cốt về. Ngày hôm sau bên mua biết tin hài cốt bị trộm, liền dẫn theo một đám người hùng hổ tìm đến. 10 mấy gã đàn ông lực lưỡng đối đầu với Vương Đại Phát, muốn cướp lại hài cốt. Thấy cảnh sắp sửa lao vào đánh nhau tới nơi, Trần Bảo Điền với tư cách là bí thư không thể khoanh tay đứng nhìn. Mau lên thị trấn báo chú cảnh sát đi. Tôi qua đó một lát đã. Đây là con dâu chúng tôi bỏ tiền ra mua, hôm nay nhất định phải mang đi. Đây là con gái tôi. Không tới lượt các người lên tiếng. Mọi người, tôi là bí thư của thôn. Có chuyện gì chúng ta ngồi xuống từ từ nói. Không cần thiết phải làm ầm lên thế này, chẳng có gì để nói cả. Chúng tôi chỉ có một điều kiện thôi, để chúng tôi mang em dâu về. Con dâu chúng tôi bỏ tiền cưới về, làm gì có đạo lý đã mất rồi mà còn bị nhà mẹ đẻ trộm về chứ. Đạo lý thì đúng là như vậy. Tôi cũng hiểu tâm trạng của các vị. Trần Bảo Điền, ông là bí thư thôn họ Trần, sao lại có thể nói giúp người ngoài chứ? Lời tôi nói đặt ở đây rồi, cùng lắm thì đánh một trận. Đánh thì đánh, ông tưởng tôi sợ ông chắc. Tiếng chuông vang lên, người vừa mới lên tiếng liền bị sét đánh trúng ngã lăn ra đất. Tóc cũng cháy đen thui cả rồi. Vương Đại Phát bị tiếng nổ lớn này làm cho run lẩy bẩy. Nhưng một lúc sau lại phát hiện ra, tia sét lần này thế mà không đánh vào người hắn. Ha, bị sét đánh rồi nhé.
Thấy chưa hả? Hồng Hạnh nói chị ấy không muốn quay về. Các người mà còn cướp nữa là bị đánh cho hẹo luôn đấy. Đám người đối diện cũng bị cảnh tượng trước mắt làm cho khiếp vía. Nghe thấy lời Vương Đại Phát nói, bọn họ cũng không dám manh động. Rất nhanh chú cảnh sát đã có mặt tại hiện trường. Qua tìm hiểu thì phát hiện ra đây không đơn thuần là tranh chấp hôn nhân. Cuối cùng, Vương Đại Phát và bên mua cùng mời mấy gã đàn ông lực lưỡng đều bị đưa đi. Sau khi về đến nhà, Nha Nha vừa mang quần áo bẩn ra sân giặt. Trần Lệ Lệ liền đi tới. Cô Út tới rồi ạ. Nha Nha đang có chuyện muốn nói với cô đây. Chuyện gì mà thần thần bí bí thế con? Cô Út đừng lấy chồng có được không?